Five Nights at Freddy, một trong những series kinh dị đỉnh cao mà mình từng trải nghiệm, đồng thời là nội dung của video phổ biến nhất trên channel Phân tích Game. Nhưng hôm nay chúng ta hãy bỏ qua những chú animatronic quen thuộc và làm quen với một vài người bạn mới. Và xin chào các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Ở video này chúng ta sẽ cùng phân tích cốt truyện của series Five Nights at Candy. Five Nights at Candy, một series game fan-made bởi Elmi Marco, vẫn dựa trên bối cảnh của Five Nights at Freddy, ra mắt vào ngày 18 tháng 7 2015 trên GameStop và là một trong những fan game được đánh giá cao bởi chính cha đẻ của Five Nights at Freddy. Five Nights at Candy không những mang lại cho người chơi các trải nghiệm đáng sợ mà còn dẫn dắt một cốt truyện vô cùng thú vị và bí ẩn, cũng đi theo những truyền thống và tinh thần của vũ trụ gốc. Five Nights at Candy đưa người chơi vào vai một người gác đêm cố gắng sống sót qua 7 đêm tại nhà hàng Candy. Nhà hàng này được cho là mở cửa sau sự kiện đóng cửa của nhà hàng Freddy Fazbear Pizza trong Five Nights at Freddy 2. Five Nights at Candy gồm có 3 phần và một phiên bản làm lại cho phần đầu tiên. Bối cảnh của trò chơi được đặt trong thời điểm sau kết thúc của phần Five Nights at Freddy 2, kể về câu chuyện xoay quanh Mary Smith và những biến cố trong cuộc đời của cô. Nhưng trước khi đi vào tóm tắt và phân tích các bí ẩn về cốt truyện của Five Nights at Candy, mình muốn các bạn nhớ rằng đây là một fan game và hãy luôn xem Five Nights at Candy là tựa game độc lập lấy bối cảnh sau phần 2 của Five Nights at Freddy, nên tựa game này có một cốt truyện hoàn toàn khác với vũ trụ gốc. Nó cho ta thấy một góc nhìn khác của tác giả Five Nights at Candy về giả thiết của cốt truyện trong Five Nights at Freddy. Bắt đầu phân tích về Five Nights at Candy. Ở phần game đầu tiên, chúng ta vào vai một người gác đêm và sau này, thông qua các phiếu lương, ta sẽ biết được cô là Mary Smith. Cô làm bảo vệ đêm cho một nhà hàng có tên là Candy Burger and Fries. Nhà hàng được lấy tên từ con thú máy nổi tiếng nhất Candy the Cat. Sau khi kết thúc phần chơi, game cung cấp cho chúng ta những đoạn cutscene gợi ý rằng The Purple Guy là kẻ giết người và chủ mưu của những vụ mất tích trẻ em tại đây. Tiếp đến là Five Nights at Candy 2. Tựa game đưa chúng ta đến khoảng 20 năm sau sự kiện diễn ra trong phần đầu tiên. Bối cảnh của game xảy ra trong một nhà máy nào đó, và khi chơi hết game chúng ta biết rằng nhân vật chính là con gái của Mary, tên là Marilyn Smith, 17 tuổi, và vì những nông nổi của tuổi mới lớn, cô phải trở thành người gác đêm bất đắc dĩ tại nơi đây. Cuối cùng là Five Nights at Candy 3, cũng là phần cuối của series trong thời điểm hiện tại. Chúng ta sẽ vào vai Mary Smith lúc cô còn nhỏ, và phần chơi sẽ là những cơn ác mộng của cô với những con animatronic. Trong suốt quá trình chơi, chúng ta sẽ có những đoạn mini game tiết lộ quá khứ cũng như điều gì đã thực sự xảy ra khiến cho Mary ám ảnh với những con animatronic này. Bây giờ ta sẽ đi sâu vào các manh mối của từng phần để giải mã bí ẩn cốt truyện trong game. Trong Five Nights at Candy 1 và bản làm lại remaster, chúng ta sẽ được giới thiệu về những con animatronic của Five Nights at Candy bao gồm Candy, Cindy, Ben Gunn, Blaine, Chester, O'Candy và 2 con animatronic đặc biệt tên là The Red và Shadow Candy. Sau khi hoàn thành một đêm nào đó, chúng ta đều sẽ được xem một đoạn cutscene phát lại từ một chiếc camera an ninh, và thông qua những gì quan sát được, mình sẽ nói cho các bạn giả thiết về những đoạn cắt cảnh này. Ở đoạn cắt cảnh đầu tiên, chúng ta lần đầu được giới thiệu đến một animatronic hoàn toàn mới có tên là Vinny. Vinny chỉ xuất hiện trong các đoạn cắt cảnh của chiếc camera, không hề xuất hiện trong phần chơi của game. Và ở phân cảnh thứ hai, trước khi camera được khởi động, nó sẽ báo lỗi. Và nếu như bạn điền dãy số này lên Google, bạn sẽ biết nó là code của mã màu, và màu của đoạn này chính là màu tím. Điều này ám chỉ rằng The Purple Guy của Five Nights at Freddy cũng sẽ chính là kẻ đứng sau những vụ bắt cóc hay mất tích trong Five Nights at Candy. Và điều này càng thể hiện rõ hơn nếu như bạn xem tiếp phân cảnh sau đó. Camera an ninh đã ghi lại hình ảnh trên băng chuyền những vũng máu, và những đoạn cách cảnh tiếp theo chúng ta sẽ thấy những dải băng của cảnh sát, chứng tỏ ở đây đã xảy ra một vụ giết người nào đấy và cảnh sát đã đến đây để điều tra. Nếu các bạn để ý, trong tất cả các phân cảnh, Vinny sẽ luôn là con animatronic có ý thức theo dõi bạn ở một góc nào đó trên camera an ninh, và tất cả những điều đó làm mình nghĩ rằng Vinny chính là The Purple Guy, hoặc ít nhất nó cũng có liên quan gì đó mật thiết đến The Purple Guy. Sau khi hoàn thành đêm thứ 5, thông qua phiếu lương chúng ta biết được nhân vật chính tên là Mary Smith, và chúng ta cũng biết chính xác thời điểm diễn ra phần 1 là vào năm 1987. Còn một bí mật nữa trong phần chơi này, đó là khi bạn hoàn thành xong tất cả các phần chơi, trong mục Extra có thể xem thông tin của tất cả các animatronic. Có một con animatronic khá đặc biệt, đó là The Red, và khi bạn nhìn vào nó quá lâu, một hiện tượng đáng sợ sẽ xảy ra. Nó sẽ cho bạn những thông tin để có thể đến với màn chơi bí mật trong game, và qua màn chơi này bạn sẽ phải chiến đấu với một con animatronic giống như một hồn ma và có tên là Shadow Candy. Sau khi hoàn thành màn chơi, chúng ta sẽ mở được camera 13 và biết được rằng đó là nơi nhà hàng đặt The Red. Vậy câu hỏi đặt ra ở đây là tại sao The Red lại đặc biệt đến như vậy? The Red và Shadow Candy có liên hệ gì với nhau? Và phần 2 của series sẽ cung cấp những dữ kiện cho chúng ta giải đáp điều đó.
Bối cảnh của game diễn ra vào năm 2007. Thông qua quá trình chơi, chúng ta biết được rằng nhân vật chính tên là Marilyn Smith, và qua các bài báo khi chúng ta bị giết trong quá trình chơi, ta biết được rằng cô chính là con gái của Mary Smith, và vì một trò đùa gì đó ở trường, Marilyn đã bị bắt phải qua đêm trong một nhà máy. Tại đây, cô phải cố gắng sống sót và lảng tránh những con animatronic cũ kỹ đang ở trong nhà máy này. Phần game này cũng kế thừa những đặc điểm của phần game gốc. Lần đầu tiên cung cấp cho chúng ta những đoạn mini game, tiết lộ thông tin quan trọng trong cốt truyện chính của trò chơi. Thông qua những mini game, chúng ta biết được nhiều hơn những sự kiện từng xảy ra trong quá khứ ở nhà hàng Candy Burger and Fry. Trong các mini game này, các bạn đều phải điều khiển một trong các con animatronic đặc trưng của nhà hàng đi tìm kiếm một thứ gì đó. Và trong những mini game đó, chúng ta biết được rằng có một căn phòng bí mật mà ai đó sẵn sàng phá hủy các con animatronic nếu chúng dám bước vào. Có một người đàn ông đang chế tạo thứ gì đó và một người bảo vệ bị giết. Và theo giả thuyết của mình, người mà các bạn nhìn thấy như anh ta đang chế tạo thứ gì đó và có khả năng phá hủy các con animatronic chính là The Purple Guy. Và căn phòng bị khóa là nơi mà hắn cất giấu những con animatronic cùng với tội ác của mình. Còn về cái chết của người bảo vệ thì mình có giả thuyết rằng đây chính là Mary Smith. Nếu các bạn nhìn vào năm trên cuốn lịch, các bạn sẽ thấy nó được ghi vào năm 1993. Trong Final Art Candy 1, Mary đã nhận công việc bảo vệ vào những năm 1987. Và nếu bạn quan sát kỹ phiếu lương, chúng ta sẽ thấy bóng ma của The Rat. Và mình nghĩ rất có thể Mary đã bị The Rat giết chết khi đang làm việc tại đây. Sau khi hoàn thành xong các đêm cuối cùng của phần 3, game sẽ cho chúng ta thông tin về những bài báo nói rằng nơi chúng ta gác đêm chính là một nhà máy. Bài báo có nói rằng nó bị đóng cửa vào năm 1993 và đã có tới 6 vụ mất tích xảy ra. Trong đó thì có vụ mất tích của hai đứa trẻ sinh đôi là đáng chú ý nhất, và xác của chúng được tìm thấy bên trong những con animatronic. Từ đây mình có thể suy ra rằng cặp sinh đôi kia chính là Candy và Cindy, cặp animatronic sinh đôi của nhà hàng Candy Burger and Fry. Và có một minigame trong trò chơi cũng nói lên điều đó. Trong minigame, chúng ta điều khiển The Old Candy và tìm kiếm một đứa trẻ. Bạn có thể thấy năm được ghi trên đó là năm 1987, và đó cũng là năm được ghi trên những camera an ninh trong những đoạn cắt cảnh đã diễn ra trong phần đầu tiên. Và mình tin chắc rằng những đoạn cắt cảnh này chính là hình ảnh bên trong nhà máy, nơi mà Vinny, The Purple Guy giết chết cặp sinh đôi và biến chúng thành Candy và Cindy. Những giải băng cảnh sát cũng cho ta thấy là cảnh sát đã tìm ra xác của những đứa trẻ, giống như những gì mà tờ báo trong phần 2 đề cập. Ở tờ báo cuối cùng của trò chơi, chúng ta được biết rằng cả nhà máy đã bốc cháy. Cảnh sát không tìm thấy gì ngoài đống đổ nát và những con animatronic cũ kỹ. Và mình khá chắc rằng Marilyn là người đã đốt cả nhà máy khi khám phá ra sự thật về cái chết của mẹ mình và những tội ác mà The Purple Guy đã gây ra. Việc không tìm thấy ai trong nhà máy cũng chứng tỏ Marilyn đã có thể thoát ra khỏi nhà máy một cách an toàn. Và còn một điều đặc biệt cuối cùng của phần 2 này, sau khi kết thúc tất cả phần chơi ẩn, game sẽ cung cấp cho chúng ta một đoạn minigame cuối cùng. Chúng ta sẽ điều khiển một bé gái đến dự một buổi tiệc. Và khi đến cảnh này, dựa vào biểu hiện của những người lớn, mình tin rằng đã có điều gì không hay xảy ra. Và mình sẽ nói rõ hơn khi chúng ta đi qua phần 3 của game. Và chúng ta sẽ đến với phần 3 cũng là phần cuối cùng của toàn bộ series Final Art Candy. Và nếu bạn chơi qua phần game này rồi, bạn sẽ biết nó lấy cảm hứng hoàn toàn của phần 4 trong tựa game gốc. Bối cảnh cũng là trong căn phòng của một đứa trẻ. Và ngay từ đầu, game đã cho chúng ta biết rất rõ ràng những điều xảy ra trong game là những cơn ác mộng của Mary khi cô còn là một cô bé. Bối cảnh diễn ra phần 3 là tại một nhà hàng dành cho trẻ em rất nổi tiếng trong những năm 60 có tên là Rat and Cat Theater. Trong phần game này chỉ có 3 animatronic xuất hiện, đó là The Rat, The Cat và Vinny. Và 3 animatronic này cũng chính là 3 nhân vật được giới thiệu ở các minigame trong suốt quá trình chơi. Và thông qua các minigame, chúng ta biết được điều quan trọng nhất. Trong lúc đang chơi trò trốn tìm, Mary đã vô tình trốn vào trong phòng làm việc của nhân viên. Tại đây, cô bé đã phải chứng kiến cảnh Vinny giết chết cả The Rat và The Cat. Điều này giải thích cho ta hiểu tại sao trong giấc mơ của cô bé chỉ tồn tại 3 con animatronic và tại sao hình dạng của chúng lại đáng sợ đến thế. Cuối game, chúng ta sẽ biết Mary cuối cùng cũng thoát ra an toàn. Nhưng sau đó, tổn thương tâm lý nặng nề. Cha mẹ của Mary đã phải nhờ đến bác sĩ tâm lý giúp cô bé vượt qua các tổn thương đó. Nếu các bạn để ý, tác giả của Final Art Candy cũng đã làm giống như tác giả của phần game gốc. Mặc dù không cho biết chính xác tên, nhưng đã gợi ý cho chúng ta qua màu sắc của các nhân vật và màu sắc của các đoạn hội thoại mà nhân vật ấy nói ra. Và chúng ta sẽ biết rằng người đóng vai Vinny chính là The Purple Guy. Điều này cũng giải thích cho tất cả sự kiện ở trên, từ những cảnh trong camera an ninh luôn có sự xuất hiện của Vinny, cho đến những câu nói kỳ lạ mà Vinny nhắn đến chúng ta. Nó cho ta thấy hắn là một ác mộng luôn ám ảnh trong tiềm thức của Mary ngay cả khi cô đã trưởng thành. Quay trở lại minigame ở cuối phần 2 một chút, dựa vào chi tiết màu sắc, chúng ta có thể khẳng định những nhân vật màu xanh lá hoặc có đoạn hội thoại xanh lá sẽ là những người thân trong gia đình của Mary.
Và trong minigame, sẽ không ít lần game đề cập rằng Mary có một người em trai. Mình tin rằng ở cảnh này, đây là em trai và mẹ của Mary. Và ở những giây cuối cùng, chúng ta biết rằng Doret đã bị lỗi gì đó và có chuyện gì đó không hay đã xảy ra cho em cô. Ở đoạn đầu game, chúng ta sẽ được nghe bác sĩ tâm lý của Mary nói về vụ tai nạn của em trai cô. Và mình đoán rằng vụ tai nạn mà ông bác sĩ đề cập đến chính là sự kiện diễn ra trong minigame này. Còn một chi tiết rất kỳ lạ mà mình chưa đề cập khi phân tích các chi tiết của phần 1, đó là mẫu giấy origami, hình con mèo màu xanh dương. Ban đầu theo thông tin từ nhà sản xuất, origami này được tạo ra như là một Easter egg ở trong game. Nhưng chúng ta đều biết trong quá trình chơi Five Nights at Candy 3, con mèo origami này sẽ chính thức xuất hiện như một nhân vật có vai trò trong game. Và nó chính là đại diện cho những ký ức còn sót lại của người mẹ mà Mary còn nhớ về ba. Ở trong ending bí mật của game mang tên The Forgotten Ending, con mèo origami đã nói rằng nó sẽ luôn bảo vệ Mary khỏi những cơn ác mộng mỗi khi cô ngủ. Nhưng theo giả thuyết của mình, nó chính là cơn ác mộng của Mary khi cô bé cố quên những ký ức về tên hề Puppeteer. Ở đoạn cuối của hội thoại, bạn sẽ thấy cặp mắt khá đáng sợ của con mèo origami này. Và đến đây, mình có giả thuyết rằng nó chính là hiện thân của Shadow Candy. Điều này còn được thể hiện thông qua hình xếp origami được đặt ngay trên bàn làm việc khi chúng ta bắt đầu vào màn chơi bí mật của Shadow Candy. Vậy câu hỏi được đặt ra là tại sao hình xếp origami mang ký ức của mẹ Mary lại có hình dạng của Shadow Candy? Theo giả thuyết của mình, có thể trong quá khứ, mẹ của Mary đã cùng với Popokai chế tạo ra một con animatronic có hình con mèo. Mà cụ thể hơn, nó chính là The Cat. Và nó cũng là lý do tại sao trong minigame thứ 3 tại nhà hàng Red and Cat Theater, Mary đã nói với The Cat rằng cô đã từng gặp anh ta. Ở đây mình đã hiểu ý của Mary là cô bé đã gặp The Cat chứ không phải là người đóng vai nó qua các bản thiết kế của mẹ cô bé khi đang làm việc cùng với The Popokai. Nếu các bạn để ý trong phần chơi ẩn của Five Nights at Candy Remaster, quang cảnh trong những ác mộng của Mary có tông màu chủ đạo chính là màu tím. Và nếu nhìn kỹ, thật ra Shadow Candy cũng mang một màu tím bên cạnh màu xanh của mình. Trong quá trình thực hiện màn chơi ẩn này, chúng ta phải bắt Shadow Candy vào phòng camera số 13. Và như mình đã đề cập trong phần Five Nights at Candy 1 và Remaster, phòng số 13 chính là nơi của The Rat. Và tất cả những điều này tạo ra giả thiết là Shadow Candy cũng chính là The Rat, nhưng mà là The Rat trong tạp chí của Mary khi cô được bác sĩ tâm lý điều trị trước đây. Nó cho ta thấy rằng ở đâu đó trong ký ức của Mary, cô vẫn luôn bị ám ảnh bởi cái chết của The Rat. Dù đã được bác sĩ cho rằng cô đã bình phục, nhưng nỗi sợ trong tâm trí của cô làm cho cô tạo ra một thứ khác thay thế. Điều này cũng giải thích cho việc để mở được màn chơi bí ẩn, chúng ta phải đối diện và mở nó thông qua The Rat. Vậy giả thiết của toàn bộ câu chuyện trong Five Nights at Candy sẽ như sau. Vào khoảng những năm 60, nhà hàng Red and Cat Theater là một nhà hàng thức ăn nhanh rất nổi tiếng với cả người lớn và trẻ em nhờ ba nhân vật hóa trang là The Cat, The Rat và Vinny. Nhưng một năm sau đó, năm 1961, các nhân vật hoạt hình do người đóng này đã bị lỗi thời và không còn được ưa chuộng như trước. The Purple Guy đã cùng với bà Smith tạo ra các con animatronic đầu tiên, The Rat và The Cat, đồng thời chuẩn bị giới thiệu nó cho công chúng thông qua một buổi biểu diễn bất ngờ tại Red and Cat Theater. Nhưng một biến cố đã xảy ra với nhà hàng, đó là một vụ án mạng của các diễn viên hóa trang và nó buộc toàn bộ cửa hàng Red and Cat Theater phải đóng cửa. Mary Smith trong khi chơi trò trốn tìm đã vô tình chứng kiến toàn bộ vụ án mạng đó. Nó làm cho cô bé bị tổn thương tâm lý nặng nề, nhưng nhờ có những cuộc điều trị tâm lý, cô bé đã có thể kể cho cảnh sát nghe toàn bộ vụ án mạng xảy ra trong ngày hôm đó. Nhưng cảnh sát chưa bao giờ có thể bắt được kẻ giết người thật sự. Một năm sau vụ án, vào năm 1962, nhà hàng Cat and Rat Theater mở cửa trở lại, đổi tên thành Candy Burger and Fry, giới thiệu cho công chúng những con animatronic đầu tiên, The Cat và The Rat. Nhưng không may, tại buổi ra mắt này, The Cat đã bị lỗi và làm bị thương em trai của Mary. Chứng kiến tất cả những cảnh tượng ấy đã làm cho những tổn thương tâm lý của Mary quay trở lại. Và lần này, để vượt qua ám ảnh, cô đã tạo ra trong tiềm thức một con quái vật khác. Con quái vật sẽ canh chừng cho mỗi giấc ngủ của mình, Shadow Candy. 25 năm sau, Mary đã nhận một công việc gác đêm tại nhà hàng Candy Burger và Fry năm xưa. Tại đây, cô phát hiện ra sự bất thường của những con animatronic vào ban đêm và thông qua các hệ thống camera, cô phát hiện ra The Purple Guy vẫn còn sống và hắn đã giết chết cặp sinh đôi. Dấu xác chết của chúng trong Candy và Cindy, nhưng cũng giống như năm xưa, cảnh sát không thể bắt được hắn. Đến năm 1993, sau khi quyết tâm vượt qua những nỗi ám ảnh của chính mình, Mary đã đi kiểm tra và phát hiện bên trong The Rat chính là The Purple Guy, kẻ giết người năm xưa. Nhưng không may cho Mary, hắn đã phát hiện ra điều này và giết cô trước khi cô kịp báo cho cảnh sát. 14 năm sau, con gái của Mary là Marilyn
Do thua cược với bạn, cô đã bất đắc dĩ phải chạy qua 5 đêm tại nhà máy cũ số 27 trên đường San Antonio, cũng là nhà máy mà The Poltergeist từng trốn và giết hại hai đứa trẻ sinh đôi. Ở đây, cô đã dần phát hiện ra những điều kỳ lạ về những con animatronic và phát hiện ra những sự thật về những vụ án năm xưa trong cửa hàng Candy Burger and Fry nổi tiếng, nơi mà mẹ mình từng làm việc và bị giết. Marilyn đã trốn thoát và quyết định thiêu rụi cả nhà máy trong những đêm cuối cùng tại đây. Và đó là toàn bộ giả thuyết của Photic Game để giải thích cho các sự kiện xảy ra trong toàn bộ series của Five Nights at Candy. Nếu cảm thấy có gì đó không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment ngay phía dưới nhé. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi cho Photic Game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.